should I say, the efforts of the authority to stop some kind of intervenes, of some visitor. I think it's good. Yeah, I think. But like you and me, we are visitor. We come from other countries, so we should respect the culture of the other countries too. Yeah. Right. So, like people say, when in Rome, do as the Romans do. Exactly. When in Laos. Yeah, do as the Laotians do. Indeed. Yeah, thank you. I agree. Thank you very much. No worries. Good to meet you. Yeah. We'll be in Vietnam next week. Chào các bạn, bây giờ là 5 giờ 30 tại thị trấn Cổ, tại thủ đô Cổ của nước bạn Lào. Mình đang đi bộ về phía chỗ đường phố trung tâm để xem không khí Phật giáo diễn ra vào mỗi buổi sáng ở đây. Lễ khất thực Tác Bạc. Trời vẫn còn tối. Bạn thấy những gánh hàng rong của những người dân ở đây. Sau khoảng 5 phút đi bộ từ khách sạn, mình đã đi đến cái đường phố trung tâm, ở nơi mà các nhà sư khất thực sẽ qua đây. Đây là hình ảnh tầm 5 giờ 35 phút các bạn ạ. Ngày 31 tháng 12, ngày cuối cùng của năm 2018. Ở đây đã thấy mọi người ngồi đây để chờ đoàn nhà sư đi qua. Thực ra đây là lễ khất thực, là lễ này dành là một hoạt động thường niên hàng ngày của người dân ở đây. Đây là một hoạt động tâm linh chứ không phải là một hoạt động phục vụ cho du lịch. Vì thế tất cả những người đến đây thì mình khuyên rằng là nên giữ im lặng và giữ được sự tôn nghiêm. Nếu các bạn có quay chụp thì vui lòng né tránh tiếp xúc trực tiếp với mặt của các nhà sư, và cũng như là tắt cái chế độ flash đi để tỏ sự tôn trọng đối với nhà sư ở nơi đây ạ. Ở đây có rất nhiều người nước ngoài đến từ những nước khác nhau. Mình để ý rằng có người Nhật, có người Hàn, người Trung Quốc và cả phương Tây nữa. Và mọi người để ý rằng là các hàng ghế này chỉ xếp ở một bên đường mà thôi. Ở đây khá là tấp nập và nhộn nhịp với những người dân địa phương. Họ mang những cái đồ ăn, thực phẩm và cái hộp để đựng đồ ăn để cho những vị sư qua đường. Mình thấy dường như ở đây là sắp trở thành cái hình thức du lịch hơn là hoạt động tâm linh hàng ngày. Tuy nhiên đây cũng là một cái hình thức để giúp cải thiện đời sống của người dân địa phương hơn khi nhiều du khách đến đây và sử dụng các sản phẩm và dịch vụ của người dân nơi này. Mình đọc trên báo thì thấy rằng là ở trong khu vực Luang Prabang, ở trong khu vực trung tâm mình có khoảng vài chục ngôi chùa, và các vị sư đi khất thực ở các tuyến phố khác nhau chứ không chỉ riêng cái tuyến phố mình đang đứng đây ạ. Nhưng đây là cái tuyến phố mà tập trung nhiều du khách nhất. Các nhà sư đã đến rồi các bạn ạ. Đây mình để giữ sự yên tĩnh và tránh sự chú ý của các nhà sư và giữ sự tôn nghiêm, thì mình sẽ đứng ở bên này đường để quay cho các bạn thấy.
hoạt động Tát Bạt này, các nhà sư nhận đồ ăn thức uống từ phần lớn là người dân địa phương, và những nhà sư này họ sẽ dùng những đồ ăn thức uống này nhận được từ người dân địa phương hàng ngày. Họ sẽ tặng một phần cho người nghèo ở khu vực này, và một phần cho họ, và một phần là nuôi những con vật nuôi ở trong chùa. Thực sự đây là một hoạt động tâm linh. Mình nghĩ rằng là những du khách đến đây thì cũng nên giữ yên tĩnh và cũng nên tránh giơ điện thoại hay là máy quay trước mặt các nhà sư. Đây là một hoạt động văn hóa, một hoạt động tâm linh xảy ra hàng ngày, chứ không phải là một hoạt động giải trí mà chính quyền địa phương ở đây tổ chức các bạn ạ. Mình sẽ đứng bên này và mình zoom ra cho các bạn thấy rõ hơn. What's that? Mình thấy có những cái bác bảo vệ hay an ninh cái chú này ạ, chú ngăn cản khi những người du khách họ chèn lên trên vỉa hè để chụp ảnh. Mình thấy đấy có thể là một cái nỗ lực của chính quyền địa phương để giữ được cái sự tôn nghiêm của cái hoạt động tâm linh này. Ok, bây giờ mình sẽ quay sang mình hỏi một số du khách nước ngoài họ cảm nhận gì về cái hoạt động tâm linh này ạ. So hello, Mr. So can I ask you some questions? Okay, this is the first time you come here. Yeah. Okay, so how do you feel about this religion activity? This, this offering the food. I'm very Yeah, pleased to see it. yeah. It's nice to see people behaving that way. So what do you think when some kind of visitor, they just kind of interfere the life of the monk? I mean, on the way to asking for the food or drink from the local people. So you think that's normal, or should the tourist kind of stay away long distance to observe and to take the picture? I'd like tourists to show a bit more respect, I think. I think visitors should pay more respect to the monks, right? And I just saw that one guy, I mean, the guards just kind of to stop somebody, just stand on the pavement to stop the way of the monks. Yeah. So do you agree with that action? I think it's a real shame. People should stand back and show some respect. I think they weren't really doing that today. It's a bit of a shame. But... Yeah. Thank you so much. Yeah. Mình sẽ đi phỏng vấn một số người nữa các bạn nhé. Hello. Hello, could I ask you some questions, please? Yeah. It's about the offering and giving food on the street from the monks. Yeah. So, how do you feel about this activity? I found it really good, actually. Yeah. A real privilege. This is the first time you come here. Yes. Me too. This is the first time I'm come from Vietnam. You? Yeah. And you're from? UK. UK. And the other question I want to ask you, so how do you feel about this? I think this is the Buddhist activity. This happens daily. It's not kind of the event that's organized by the authority here. So the people who join in the activity, especially the visitor, should they or should they not interfere the life of the monk? I mean, on the way asking for the food. Sorry? I mean, you can see that some photographer and some people, they interfere the line, with the flash from the camera
So how do you think about that? Well, I think it's impolite. Yeah. We were just discussing that this is a religious ceremony, not a tourist ceremony. So if you come, then you should join in with and respect. With respect. For the religious ceremony, and if you don't want to, then just go away. Yeah, I see. Just you say you can see that just some minutes ago, I saw a guard who kind of stopped some people who just stopped the line of the monk. Yeah, I see that kind of should I say the effort of the authority to stop some kind of intervenes of some visitor. I think it's good. Yeah, I think. But like you and me, we are visitor. We come from other countries, so we should respect the culture of the other countries too. Yeah. Right. So like people say, when in Rome, do as the Romans do. Exactly. When in Laos. Yeah, do as the Laotians do. Indeed. Yeah, thank you. I agree. Thank you very much. No worries. Good to meet you. Yeah. We'll be in Vietnam next week. Really? We go to Hanoi on Friday. I Next Friday. think. Next Friday. Yeah, next We'll be Friday. there. I'm living in Hanoi. Are you? Yeah. Okay. Yeah. So we have So a 1 in 10 million chance of seeing you. 1 to 10, and I am like your free tour guide. We have to talk. Okay, you have a tour guide. Good. But we will see you. Yes. Yeah. That is good. Okay. Thank you very Thank you. much. Thank you very much. Have a great time here. Likewise. Ok, mình sẽ ghi hình khi các nhà sư đi qua thôi. Mình sẽ không đi về phía trước hay đứng bên cạnh các nhà sư để ghi hình chụp ảnh. Các bạn thông cảm nhé. Yeah. Mình sẽ đứng từ xa được. So hello, can you speak English? Okay, thank you. So can I ask you some questions? So you're from Japan. I am from Vietnam. Yeah, I just come here just 1 hour ago. And you? When did you come here? Yesterday. Okay, so you explored the town, right? Already. Yeah. So how do you feel about offering and receiving food? Yeah, this kind of activity. Yeah, tourism activity. So much. You like it so much. Just experience. Okay, that's experience. Yeah. Thank you so much. And have a great time here. Thank you. Mình có đi theo sau các nhà sư đến những con đường khác nhau, như các nhà sư đi khất thực. Dường như là trong các hoạt động này mình thấy rằng là tuyến phố mình đi qua chủ yếu là khách du lịch, không thấy người địa phương đâu cả. Bên mình thử đi cùng các nhà sư vào trong cái ngóc ngách nhỏ hơn để xem có người địa phương ở đây không. Và theo tục lệ ở đây thì khi cho đồ ăn thức uống các nhà sư thì lữ thì phải quỳ xuống hoặc là ngồi thấp xuống, đâu lam thì có thể đứng. Bà đây chắc là người dân ở đây các bạn.
Bà đây chắc là người dân ở đây. You're living here. Your house. Oh. Your house. Mình rất thích những khung cảnh mà nó nhẹ nhàng yên tĩnh như này. Nhưng mà người thấy ấy, để khi người dân cho các nhà sư ở đây thì chủ yếu là xôi đựng trong vò và nước. Yeah, I'm from Vietnam. Yeah. Vietnam, Hanoi. Yes, Vietnam, Hanoi. Yeah. So we are brothers, Vietnam and now. We are brothers. Thank you. Đất nước Lào quả thực yên bình các bạn ạ. Ngay giữa trung tâm lại có bầy chim làm tổ ngay trên cây. Trước mặt mình là chùa Manarom các bạn ạ. Mình sẽ đi vào chùa để vãn cảnh. Keep quiet là giữ im lặng, và be respectful là hãy tôn trọng. Và bên cạnh dress properly là ăn mặc chỉnh tề. Ở ngay bên trái mình là tòa tháp. Đây là một tòa tháp của đặc trưng của chùa ở Lào. Và bên tay phải của mình là trống và kèn. Mọi người nhé, có trống và kèn nữa. Và ngay trước mặt mình là chính điện. Các nhà sư chắc vừa về đây ạ. Các nhà sư vừa về, có các người dân địa phương đã sẵn sàng là dâng đồ ăn, thức uống cho các vị sư ở đây ạ. Mình sẽ đứng từ xa. Người dân vào tận chùa để dâng đồ ăn thức uống cho các nhà sư ạ. Thường là xôi, mọi người nhìn chưa? Thường là xôi thôi.
Có rất nhiều chú tiểu ạ. Mình cũng không hiểu nội dung của bài hát hay bài khấn của các vị sư vừa nãy, nhưng có lẽ rằng là chắc là để cảm ơn những người dân đã cho đồ ăn thức uống các vị sư. Thật là tuyệt vời các bạn ạ, rất là ý nghĩa. Người dân đây họ khấn Đức Phật chỉ bằng xôi và nước các bạn ạ. Và trước khi vào khấn Phật thì mọi người phải bỏ dép hoặc giày ra để đi trên đất. Và bà đang đổ nước xuống nền đất. Bà đang đổ nước xuống nền đất. Mình nghĩ rằng có lẽ rằng là đây là hoạt động là để cho cây quế tốt tươi. Tức là cái hoạt động xôi vừa lấy là cho ông bà, tức là họ hàng mình được hưởng. Vâng. Còn nước thì sao hả? Nước đấy là mình dưới cho cây, thần tài, thần đất, là gì đấy, thiên địa gì đấy. Dạ vâng. Vâng. Tức là giống như đạo Phật là mong cho chúng sinh được khỏe mạnh, được tốt tươi đúng không ạ? Chúng sinh tất cả một người anh em bà con tất người trên thế giới này mình được hưởng ạ. Được hưởng hết. Người mà đang còn thì cho được làm ăn phát tài khỏe Vâng. mạnh. Cho chúng sinh. Vâng. Còn chúng sinh mà mình đã ăn vào trong người rồi này, Vâng. thì mình xin lỗi họ. Dạ vâng. Là mình xin lỗi họ để mình bảo là mình ăn vào thì mình phải có tội với chúng sinh nên mình... Tức là cân bằng nhân quả lắm ạ. Vâng. Dạ vâng. Dạ vâng, cho cân bác ạ. Chào bác.